Công ty mỹ phẩm thiên nhiên CNC là một trong những công ty sản xuất mỹ phẩm thiên nhiên cao cấp nhất tại Việt Nam, với dây chuyền công nghệ đạt chuẩn GMP Asian cùng đội ngũ nghiên cứu có trình độ cao, được đào tạo và chuyển giao bởi các chuyên gia nước ngoài. Các thiết bị máy móc được nhập khẩu từ Đức, Mỹ, Đài Loan, được thiết kế theo tiêu chuẩn châu Âu, giúp đảm bảo chất lượng và tăng năng suất lao động. Với mục đích hướng tới những dòng sản phẩm thiên nhiên lành tính và an toàn cho người sử dụng, đặc biệt phù hợp với hầu hết các loại da, trong đó có cả da nhạy cảm, da bị dị ứng, da bị tổn thương do dùng nhiều mỹ phẩm có chứa chất độc hại, công ty mỹ phẩm thiên nhiên CNC đã nghiên cứu và cho ra đời nhiều dòng sản phẩm đang được người tiêu dùng tin cậy và sử dụng bởi sự ưu việt của từng sản phẩm. Với tiêu chí lấy chất lượng sản phẩm và sự hài lòng của khách hàng làm thương hiệu, công ty mỹ phẩm thiên nhiên CNC cam kết 100% thành phần của tất cả các dòng sản phẩm đều được chiết xuất từ thiên nhiên. Mỗi khâu trong quá trình sản xuất đều đạt chuẩn GMP Asian và một trong những điều khác biệt lớn nhất của mỹ phẩm thiên nhiên CNC so với các thương hiệu khác là chai hũ đựng sản phẩm luôn được vệ sinh sạch sẽ bằng sóng siêu âm. Mỗi sản phẩm được phát hành ra thị trường đều có mã vạch bảo hộ thương hiệu và đã được Sở Y tế Hà Nội kiểm định không chứa chì, thủy ngân, corticoid hay các chất độc hại khác và an toàn tuyệt đối với người sử dụng. Dòng sản phẩm Detox Serum hay còn gọi là serum thải độc với những thành phần chính Nam Việt quất, chiết xuất thầu dầu, chất dưỡng ẩm giúp da mềm mại có nguồn gốc từ tảo xanh lục, vitamin E, sản phẩm giúp dưỡng da, tăng sức đề kháng cho da, giảm lão hóa giúp da khỏe mạnh hơn. Ngoài ra, Detox Serum còn giúp làm mờ nếp nhăn trên da, hỗ trợ phục hồi và trẻ hóa làn da. Với chiết xuất hoàn toàn từ thiên nhiên, sản phẩm Detox Serum hoàn toàn thích hợp đối với mọi loại da của phụ nữ Á Đông. Một dòng sản phẩm cũng rất được chú ý của mỹ phẩm thiên nhiên CNC đó là kem dưỡng trắng da, với chiết xuất từ nhiều loại hoa sen, hoa mộc lan, hoa kim ngân, quả dừa, vitamin E, vitamin B3. Kem dưỡng da cao cấp CNC giúp dưỡng ẩm cho da, dưỡng trắng cho da sâu từ bên trong, góp phần ngăn ngừa lão hóa cho da, làm mờ các vết tàn nhang, xe khít lỗ chân lông, đốm nâu và các vết thâm do mụn. Với những thành phần từ thảo mộc sẽ giúp dưỡng trắng da một cách tự nhiên, cùng mùi thơm dịu nhẹ bám lâu trên da, để lại cho bạn một làn da mềm mại mà không phải lo cảm giác bóng nhờn suốt 24 giờ. Chắc hẳn, sản phẩm này sẽ là một vật không thể thiếu trong tủ mỹ phẩm của bạn. Với những đột phá và thành công trong công nghệ sản xuất mỹ phẩm thiên nhiên, công ty mỹ phẩm thiên nhiên CNC đang dần khẳng định được vị thế của mình trong thị trường mỹ phẩm thiên nhiên trong nước và sự tin tưởng của người tiêu dùng thông qua chất lượng, sự an toàn và giá thành hợp lý đến từng sản phẩm của mỹ phẩm thiên nhiên CNC.